I'm so grateful for us all to be together tonight. As many of you know, I was diagnosed with lupus 8 years ago. I've been a lupus warrior ever since, raising awareness throughout the world. The Lupus Research Alliance knows lupus is very different for each person and many treatments are needed. Bạn thấy Selena Gomez trên thảm đỏ, một ngôi sao rực rỡ với hàng trăm triệu người hâm mộ và một cuộc sống mà ai cũng áo ước. Nhưng sự thật là đằng sau nụ cười đó, cô ấy đang phải một mình chiến đấu không phải một, mà là hai kẻ thù cùng một lúc. Một căn bệnh tự miễn ăn mòn cơ thể từ bên trong và một cơn bão tâm lý khiến cô phải nhập viện tâm thần. Tôi là Dr. Minions, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu, và hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu hành trình phi thường của cô ấy để tìm lại chính mình. Nếu bạn đang bận, hãy lưu video lại để xem sau nhé. Selena Gomez, nữ ca sĩ, diễn viên nổi tiếng Hollywood, người đã trải qua những năm tháng tuổi trẻ không chỉ với ánh hào quang, mà còn với những trận chiến khốc liệt cùng bệnh tật và bóng tối tâm hồn. Selena Gomez được chẩn đoán mắc bệnh lupus ban đỏ hệ thống vào năm 2013, một căn bệnh tự miễn dịch mãn tính khiến hệ thống miễn dịch tấn công các mô và cơ quan của chính cơ thể. Cô công khai thông tin này trong một cuộc phỏng vấn với Billboard vào tháng 10 năm 2015, tiết lộ rằng cô đã phải trải qua hóa trị để điều trị bệnh và đó là lý do cô tạm nghỉ hoạt động nghệ thuật. Để hiểu về nó, hãy tưởng tượng cơ thể bạn là một quốc gia và hệ miễn dịch là đội quân cảnh sát tinh nhuệ, có nhiệm vụ nhận diện và tiêu diệt những kẻ xâm lược như vi khuẩn hay virus. Nhưng ở bệnh nhân lupus, đội quân cảnh sát này bị lỗi nhận diện. Chúng không chỉ tấn công kẻ xấu mà còn quay sang tấn công chính những công dân vô tội, những tế bào khỏe mạnh của cơ thể. Y học gọi đây là một bệnh tự miễn. Hệ thống có nghĩa là nó có thể tấn công bất kỳ hệ cơ quan nào, từ da, khớp, máu cho đến những cơ quan sinh tồn như tim, phổi, não và thận. Cuộc tấn công này được thực hiện bởi các viên đạn tự tạo ra gọi là tự kháng thể như anti-dsDNA hay anti-SM, những bằng chứng cho thấy cuộc nội chiến đang diễn ra. Vậy cuộc nội chiến này biểu hiện ra sao? Lupus được mệnh danh là kẻ bắt chước vĩ đại vì triệu chứng của nó vô cùng đa dạng và có thể giống với nhiều căn bệnh khác. Các triệu chứng kinh điển bao gồm một sự mệt mỏi rã rời không thể giải thích, những cơn sốt nhẹ kéo dài và đau nhức các khớp xương. Đặc trưng nhất và cũng là nguồn gốc của cái tên lupus, nghĩa là sói trong tiếng Latin, là vết phát ban hình cánh bướm, mala ras, tuyệt đẹp nhưng đầy ám ảnh, vắt ngang hai bên má và sống mũi, thường xuất hiện hoặc nặng lên sau khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời do tình trạng nhạy cảm với ánh sáng. Ngoài ra, bệnh nhân có thể bị lở miệng, rụng tóc và các vấn đề về máu như thiếu máu, giảm bạch cầu, giảm tiểu cầu. Đối mặt với những triệu chứng đó, thế giới bên ngoài lại không hiểu. Khi Selena đột ngột hủy tour diễn để nghỉ ngơi, những tin đồn độc địa về lạm dụng chất kích thích bắt đầu lan truyền. Ít ai biết rằng cô gái trẻ ấy đang phải bí mật trải qua những đợt hóa trị. Đúng vậy, hóa trị, một vũ khí thường dùng để diệt tế bào ung thư, trong trường hợp này lại được dùng ở liều thấp hơn để đàn áp, dập tắt sự nổi loạn của chính hệ miễn dịch đang tấn công cơ thể cô. Đó là một sự lựa chọn đau đớn nhưng cần thiết để kiểm soát ngọn lửa viêm đang bùng cháy. Nhưng kẻ thù lupus không dừng lại. Nó tiếp tục nhắm vào một trong những cơ quan trọng yếu nhất, quả thận, nhà máy lọc nước của cơ thể. Biến chứng này được gọi là viêm thận do lupus, lupus nephritis, ảnh hưởng đến khoảng 60% bệnh nhân. Các phức hợp miễn dịch, những cụm kháng thể và kháng nguyên bị kẹt lại trong các tiểu cầu thận, những bộ lọc siêu nhỏ của thận. Chúng gây ra một phản ứng viêm dữ dội, làm tổn thương và tạo sẹo cho các bộ lọc này. Hậu quả là thận không thể làm tốt nhiệm vụ của mình. Protein rò rỉ ra nước tiểu, gây nước tiểu có bọt, cơ thể giữ nước, gây phù nề, huyết áp tăng vọt và cuối cùng, nếu không được kiểm soát, sẽ dẫn đến suy thận giai đoạn cuối. Đến mùa hè năm 2017, hai quả thận của Selena đã đầu hàng, tính mạnh cô treo lơ lửng và giải pháp duy nhất là một ca ghép thận. Vào mùa hè năm 2017, Selena Gomez phải trải qua một ca phẫu thuật ghép thận do thận của cô bị tổn thương nghiêm trọng bởi bệnh lupus. Người hiến thận cho Selena là bạn thân, nữ diễn viên Francia Raisa, người mà Selena gọi là món quà tuyệt vời nhất trong bài đăng trên Instagram vào tháng 9 năm 2017. Cô chia sẻ rằng ca phẫu thuật là điều cần thiết cho sức khỏe tổng thể của mình và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến gia đình, đội ngũ bác sĩ và người bạn đã hy sinh vì cô. Ca ghép thận đã diễn ra thành công, cứu sống Selena, nhưng nó cũng mở ra một chương mới đầy thách thức. Cô sẽ phải sống cả đời với thuốc ức chế miễn dịch, những loại thuốc cần thiết để ngăn cơ thể đào thải quả thận mới, nhưng cũng khiến cô dễ bị nhiễm trùng và đối mặt với nhiều tác dụng phụ khác.
Tưởng chừng như cuộc chiến thể chất đã đến hồi kết, một cuộc chiến khác, vô hình và ám ảnh hơn lại leo lên đến đỉnh cao. Mối liên hệ giữa lupus và sức khỏe tâm thần là rất phức tạp. Tình trạng viêm mãn tính trong cơ thể có thể trực tiếp ảnh hưởng đến não bộ. Thêm vào đó là áp lực của một ngôi sao toàn cầu, những lời chỉ trích cay nghiệt về ngoại hình thay đổi do thuốc men và gánh nặng của một căn bệnh mãn tính đã đẩy cô vào một cơn bão tâm lý. Trầm cảm, lo âu và các cơn hoảng loạn trở thành những người bạn đồng hành không mời mà đến. Ánh hào quang trở thành một gánh nặng, và mạng xã hội, nơi cô là một trong những người được theo dõi nhiều nhất, lại trở thành một nỗi ám ảnh với những sự so sánh độc hại. Năm 2016, trong khi đang thực hiện Revival World Tour, cô đã phải tạm dừng để nhập viện điều trị sức khỏe tâm thần, thừa nhận rằng cô đã cảm thấy tự ti, lo lắng và thường xuyên có các cơn hoảng loạn trước hoặc sau khi biểu diễn. Năm 2018, một năm sau ca ghép thận, Selena trải qua một giai đoạn khủng hoảng tâm lý nghiêm trọng, dẫn đến việc nhập viện tại một cơ sở điều trị tâm thần. Cô đinh tả điều này là một trong những khoảnh khắc đáng sợ nhất trong đời mình, nhưng đồng thời cảm thấy nhẹ nhõm khi nhận được chẩn đoán chính xác về tình trạng của mình. Năm 2020, cô công khai rằng mình được chẩn đoán mắc bệnh rối loạn lưỡng cực, một tình trạng gây ra sự thay đổi tâm trạng và năng lượng, và việc hiểu rõ tình trạng này đã giúp cô cảm thấy tự do hơn trong việc đối mặt với chính mình. Selena đã dành 90 ngày tại một trung tâm điều trị tại Tennessee, nơi cô tham gia các liệu pháp cá nhân, nhóm và thậm chí là liệu pháp với cưỡi để cải thiện sức khỏe tâm thần. Cô cũng tiết lộ rằng việc gặp bác sĩ tâm thần 5 ngày một tuần và áp dụng liệu pháp hành vi biện chứng Dialectical Behavior Therapy đã thay đổi cuộc đời cô. Cuộc chiến của Selena vẫn chưa bao giờ kết thúc, những di chứng của bệnh tật vẫn còn đó. Trong một số video, người hâm mộ có thể thấy đôi tay cô run rẩy rõ rệt khi thực hiện những thao tác đơn giản như cầm dao hay vắt chanh. Đó có thể là di chứng thần kinh của lupus hoặc là tác dụng phụ của các loại thuốc cô phải dùng hàng ngày. Selena Gomez đã phải đối mặt với nhiều chỉ trích về ngoại hình, đặc biệt là vấn đề tăng cân, mà cô giải thích là do tác dụng phụ của việc điều trị lupus, tổn thương thận gây phù nề, ứ nước và ảnh hưởng từ trầm cảm. Cô từng bị công chúng và truyền thông phán xét gay gắt, nhưng đã mạnh mẽ đáp lại với thông điệp My Body, My Choice, nhấn mạnh rằng mọi người không nên vội vàng đánh giá khi không hiểu rõ hoàn cảnh của người khác. Ngoài ra, áp lực từ mạng xã hội cũng ảnh hưởng lớn đến tâm lý của cô. Là một trong những người có lượng theo dõi cao nhất trên Instagram, Selena từng ẩn rằng nền tảng này đã trở thành một nỗi ám ảnh, khiến cô cảm thấy không đủ xinh đẹp và phải đối mặt với những sự so sánh tiêu cực. Cô đã quyết định xóa ứng dụng Instagram khỏi điện thoại và để trợ lý quản lý tài khoản để bảo vệ sức khỏe tâm thần. Nhưng thay vì gục ngã, Selena đã chọn biến chính những nỗi đau của mình thành một ngọn đuốc. Cô trở thành một nhà vận động không mệt mỏi cho cả nhận thức về lupus và sức khỏe tâm thần, tham gia các sự kiện của Lupus Research Alliance và đồng sáng lập nền tảng Wondermind. Cô đã phá vỡ sự im lặng, kể lại câu chuyện của mình một cách chân thật nhất trong bộ phim tài liệu My Mind and Me, không phải để tìm kiếm sự thương hại, mà là để truyền đi một thông điệp mạnh mẽ: bạn không hề đơn độc. Hành trình của Selena là chứng minh sống động cho sự kiên cường của con người khi đối mặt với cả bệnh tật thể chất và tinh thần. Nó nhắc nhở chúng ta rằng đằng sau ánh hào quang của bất kỳ ai cũng có thể là những cuộc chiến thầm lặng, và sự thấu hiểu, đồng cảm là điều cần thiết đối với bất kỳ ai đang đối mặt với những thử thách tương tự. Và nếu bạn chưa biết về căn bệnh quái ác mà MrBeast mắc phải, click vào video này.